Hello, xin chào tối đây. Hôm nay cùng tôi làm slam nha. Vì kinh nghiệm làm slam bán cho lớp nên là tôi rất tự tin mình sẽ thành công với bộ môn này thôi. Đầu tiên là 5 lọ màu này, 2 chai bò rắc, một cái muỗng và không thể thiếu là keo sữa. Và một tờ hướng dẫn sử dụng nữa. Nhưng mà tôi không thể làm nó trên cái thảm này được nên là hộ biết. Ok, bắt đầu tiến hành làm thôi. Bước đầu tiên là đổ keo sữa vào. Tôi sẽ làm 1/3 keo sữa thôi nha. Sao mới gì đã thấy nó tẩy hời rồi nè, trời ơi, yêu. Mong TikTok không bàn tôi vì đây chỉ là keo sữa thôi chứ không phải là cái gì bậy bạ đâu. Làm slime. Ok, tiếp theo là đổ bò rắc vào nè. Đổ từ từ từng chút một thôi nha. Sau đó khuấy nó lên, khuấy đều tay. Tôi dùng thìa mệt quá trộn tay cho nó nhanh. Ok, chúng ta cứ vừa trộn vừa đổ bò rắc vào nè đến khi là slime nó đóng đặc lại á. Sẽ làm đơn giản nó không có gì khó cả. Thật ra là hơi khó một tí tại nó mãi vẫn chưa đùng. Mà nhớ là chỉ đổ từng chút một bò rắc thôi nha. Đổ từng chút một thôi, từng chút một. Chết mẹ, đổ hết luôn rồi. Không sao, chúng ta chỉ cần trộn đều tay là được thôi. Ủa nhưng mà sao nó vẫn dính quá vậy ta? Ok, không sao, mình phải kiên trì. Không có việc gì khó, chỉ sợ rằng không bền. Đã lui vào lớp biển, quyết chí ắt làm